The Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss, and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung kính đại đức tận tình, vì thứ Pháp hồi cấp nhất thiết chúng sanh, trên chiến nhiều pháp luân giáo giáo ngã môn, như á liêu sinh tự ly khổ đạt lạc, tất chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Saranto Suche Doye Ola Hodi San Miao Samputo Sie. Nam mô Tác Đắc Tha Toya Đara Araha De Tam Miao Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu zhang sheng sheng wei miao fa bai jian wan jian nan zao yu, wo jin jian wen de shou zhi, yan jie ru lai zheng shui yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shinhwa, Venerable Bhikshunis, or Venerable Advisors, Amito Phật. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát và Thượng Tiên Hóa, quý sư cô, quý vị thiện tri thức, mô Phật. Chư Phật Bồ Tát, Địa Tạng Bồ Tát, xin hòa sang人,各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。We got to the middle of our Phổ Trì, tức là cái ngay giữa đường của cái Phật tắc của mình. Where does it hurt? Đau chỗ nào vậy? Hey, Ru Ching, where does it hurt? Where does it hurt? I'm hurting all over, top to bottom, everywhere is hurting. Tôi thì cái thân tôi nó đau hết, nó ẩm cả thân luôn. Any comments, suggestions, or observations? Có ai có ý kiến gì? Có cái muốn nói gì không? Now is the time. Yes. How is it different? Yesterday was like very windy and Cold. you just feel like the atmosphere is more in, so to speak. Today is not. Nói là cái thời tiết của nó đổi. Ngày hôm qua thì lạnh và là gió nó thổi nhiều. Ngày hôm nay tự nhiên nó ấm hơn và nó sáng đổi. Okay.
Maybe it's an encouragement to make you work harder. Chắc là tại họ thấy mình tu cực khổ quá mà long thường bác họ long thường hộ pháp mà thấy tội nghiệp nó thôi kệ cho họ ấm hơn tí xíu ngày hôm nay. Because yesterday it was very cold in the Buddha hall, wasn't it? Much colder than today. But today for some reason I'm freezing. Is it colder really? No wonder I'm freezing. See, I don't know anymore. Ngày hôm nay có ai lạnh không? Anyone cold today? Huh? In the morning? For some reason I'm freezing the entire day. Cả ngày nguyên tôi lạnh dễ sợ. Không biết tại sao nữa. Không bị cảm. Chỉ thấy lạnh thôi. Ngày em cũng mặc cái áo này mà. Đâu có đổi đâu. Oh well, cold is good for you. Là lạnh tí nó tốt. Sao vậy? Mà đâu có bệnh được. Tại mấy sư cô chưa làm được nên là chưa có thể bệnh được. I cannot get sick yet because the bhikshunis can't do the four chi yet. Tập lẹ để thầy bệnh bữa nào thầy rồi thầy cáo bệnh bữa. Okay. Any other comments? Questions? Yeah. Why is that a person who là người xuất gia hả? Hay là người vào đây? Why is a left home person has so much false thinking? What do you think? Các vị nghĩ sao? Tại sao người xuất gia nhiều vọng tưởng như vậy? Well, what do you think? We're humans, mình toàn là người hết, là phải vọng tưởng. Don't you think that animals also false think? Ghosts, don't they false think? Why do you pick on humans? Nói là tại vì mình là con người thành ra mình vọng tưởng nhiều. Rồi ủa sao mà chê người? Bộ súc sanh nó không có vọng tưởng hả? Bộ quỷ thần nó không có vọng tưởng hả? Nó vọng tưởng như điên. Thầy cô nói là biết gần ngày càng tu con cần vọng tưởng nhiều. What do you false think about? Vọng tưởng về chuyện gì? Yeah. For me, I noticed the false thinking has shifted. It's still thoughts, false thinking spread my mind all around. Yes. Yesterday it was more heavier, more negative, and today somehow the false thinking becomes like brighter and nicer things keep showing up. Yeah. Ông nói là ngày hôm qua ông vọng tưởng cũng nhiều lắm, nặng nề lắm, ngày hôm nay bụi nhiên nó bớt, bụi nhiên nó đổi nhiều lắm. The point here is that cultivation enables you to see the nature of your mind at work. It false thinks. That's what it does all day long. If you even try to stop it, this is the ideal environment for you to learn how to stop it. Still you can't. Cái này nó rõ ràng cho mình thấy rằng cái tu hành là cho mình cái cơ hội để mình thấy cái tâm mình nó làm việc ra sao. Tâm mình nó vọng tưởng cả ngày cả đêm. Mơ, tối ngủ thì mơ toàn vọng tưởng. Ngày vậy là tính toán, lo, âm mưu. Tâm mình nó như vậy nè. Suốt đời mình như vậy nè.
thì có gì lạ đâu. Và nếu như mình hoặc người tại gia hoặc là người xuất gia thì mình đổi cái áo thôi, mình đâu có đổi cái óc mình đâu. Rồi mình chỉ vọng tưởng tiếp thôi, mình vọng tưởng về chuyện khác thôi. Ở nhà thì mình vọng tưởng về trai gái, con cái, rồi tiền bạc, rồi của cải, rồi danh vọng. Còn lúc mình xuất gia thì mình vọng tưởng về chuyện gì? Mình tưởng về chùa chiền, Phật tử nổi tiếng, cứu Phật tử. Mình chỉ đổi cái vọng tưởng thôi, đâu có ngừng vọng tưởng đâu. I'm saying that the mind false thinks, that's our nature. So it's nothing new about it. That's what we do. That's how we function. That's what we train to do. Okay? You go to school, you learn how to false think better. Mấy người đi học á, ra đại học, ra bằng thạc sĩ, tiến sĩ nọ, họ chỉ vọng tưởng hay hơn thôi. Họ học cách vọng tưởng nó có hữu hiệu hơn thôi, chứ họ cũng là vọng tưởng hết. Okay? So when you change clothes at home, you false think about love, false think about your family, false think about your friends, false think about your career, false think about all sorts of worldly affairs. Okay. When you change your clothes, you shave your head and become a left-home person, you just change the topics for your false thinking. For left-home people, they false think about food. Quên nói người xuất gia là vọng tưởng về đồ ăn. Không biết tại sao tôi nói chuyện đồ ăn ha. Chắc hơi đói. You don't realize it, but the left-home people, they really false think a lot about the food. Quý vị có biết không? Cái người xuất gia là vọng tưởng về chuyện đồ ăn nhiều. Quý vị biết? Có đồng ý cái gì đó không? Sư có đồng ý không? Không đồng ý. Ok. Con nghe cái vọng tưởng đồ ăn không? Không có đâu. They first think about getting a temple and crossing living beings over, getting more disciples, building a bigger temple, that kind of thing. Get disciples, left home disciples. They just change the things they first think about. That's all. The bottom line is that unless you cultivate, cái thực tế là trừ phi mà quý vị quyết tâm mà tu hành á, okay, quý vị không cách nào mà hiểu cái sự tai hại của cái vọng tưởng. There's no way for you to understand, to see that your mind is spinning all day long. Cái tâm mình nó chạy tung tăng cả ngày. Mình phí sức không thể tưởng được. You're wasting your energy. For what? On what things? Mình phí cái sức mình để làm cái chuyện gì? Tôi hỏi quý vị, mình vọng tưởng về, hỏi quý vị người xuất gia nó vọng tưởng về sư cô vọng tưởng về gì? Chuyện gì? Con nghĩ đây là một vòng ví dụ như mình đang ngồi có một cái lạc khó để mình khỏe, nên mình nhớ về một cái người thân của mình nói, giả sử lúc này là cái cơ hội mình mà người thân của được ngồi thiền hay là được tu tập như vậy thì thay đổi mình, thì con nghĩ đó cũng một trong những vọng tưởng cho mình cái ý tưởng mình đang mục đích của mình là ngồi niệm Phật, nhưng mà tự nhiên cái trong tâm thức nó tự nhiên là niệm Phật, nó nghĩ một tưởng khác. Sư cô tu chưa gắt gao làm tu gắt gao, người phải mệt nhòi sao mà sướng được. Tu thì mệt kia rồi, tu thì sướng gì đâu. Tu có sao hay gì, chị tôi cách sao mà sướng hay gì hả? Mấy cái mù này sướng vậy sao mình làm cực cái mồ. Khi mà một ý tưởng nó đến cái thì đặt chân nó khi mà trong tâm thức nó lạc tưởng là bắt đầu chọn nó xuất hiện.
She says she sits there and she cultivates and she enjoys the bliss from this entering samadhi. She enters samadhi. She goes in and out samadhis frequently during the day. Both of them. And when she does that, she enjoys the bliss from samadhi. It feels so good. Okay? Feels even better than someone pampering you or someone flattering you, saying you, my world. You are the love of my life. Right? I mean, that's what women want, right? Cái gì đàn bà, có gì phụ nữ biết không? Không phải là chàng như là cái lạc này nó còn sướng hơn là chàng với người phụ nữ là thích mấy đàn ông là tôn sùng mình, nuông chiều mình, nói mình là em là cuộc đời của anh, em là cái thế giới của anh, phải không bác Thân Hương? cười thích quá. Không còn nữa hả? Tại vì chưa gặp ông sồn ông tới ông cua đó nha. Mấy ông Mỹ ông tới ông cua cũng khéo lắm. Ông thấy sao mà em làm ảnh sung sướng quá. Thấy em mà lòng ảnh nó lân. Now, all those feelings, all those emotions you experience in your daily life, those good moments, if you will, pale in comparison to the bliss you experience in samadhi. So, but the problem she has is that she experiences bliss and then she false thinks about her relative. She said, okay, I wish my relative would have a chance to cultivate like this and enjoy this thing here, because it's not only bliss. Because when you experience that kind of bliss, when you enter samadhi, you're healing yourself. You become healthier. Cái thực tế là khi mình nhập định, mình nhập định, mình được cái lạc đó, thì cái chuyện khác mà chị Bì không biết là khi mình nhập định như vậy, mình nhập định được, mình đang tự chữa những cái bệnh hoạn của mình. Phải nhập định mới chữa được, không cần ai chữa cho mình. Chẳng hạn như ngày hôm qua, I give you an example. Ngày hôm qua, cái ông ngồi sau phía sau lưng tôi, ông nói là thầy ơi thầy, con tu vài ngày với thầy, bây giờ mấy ngày nó ở ngày ở đêm, nó ăn vạ với mình. Nó tu gắt gao như vậy, xong nó nói, nó than, nó nói, trời ơi thầy, ngực con gì nó tức, nó đau dễ sợ. Thông thường nó có đau đâu, tu mới đau, ngực cũng đau. Tôi cười, tôi nói, ngực. Okay. So, for example, suy nghĩ tí tại sao ngực cái đau, những người thầy thuốc ấy, suy nghĩ tại sao ngực cái đau. For example, yesterday a young man came to me. He's been working very hard day and night. He said, Master, after all this cultivation, day and night cultivation, my chest hurts. Right here. Hurts a lot. Okay? What's wrong? What's the matter? Okay? So I asked these people, I said, so what do you think? What is the matter? Especially there's someone here who specializes in Eastern medicine. Sao? Cô nghĩ sao? Cả thằng ngực nó tức vậy. Không cần biết, bây giờ nó ngực cái tức, cái triệu chứng tức ngực nghĩa là sao? Tôi hỏi xin hỏi ý kiến của thầy thuốc. Cái bà thầy thuốc là giỏi lắm nha. Cái biết không? Cái bà nổi tiếng Việt Nam là bà chữa nhiều người lắm á. Mấy cái bệnh mà nan dạ bà chữa được á. Cái cô này cô giỏi lắm. Ai có bệnh tới cầu cứu khổ. Thằng Lượng cầu cứu cổ chưa? Sao? Tại sao vậy? Cả sao ngực nó tức. Cho thuốc uống hết chứ gì? Tôi mới trả lời là tại vì trước giờ ông là có những bực tức trong người mà nó dồn lại trong người, bực tức mà không diễn tả ra được, thành nó tức, nó dồn trong ngực mình. Nó đang cái tức giận, cái lửa giận đó
nó tạo cái tai hại trong ngực mình, nó phá, nó ở trong ngực mình. Thành bây giờ cái chỗ đó là cái chỗ nó đang bình ổn. Thành bây giờ tu á, cái khí nó thông á, nó tới, nó táp mấy người kia, nó quýnh mấy người kia, thành mấy người kia nó chọi lại, hai nó mới đau. Hiểu không? So I said, you have a lot of pent up frustrations and angers all your life. And you can't express it. You internalize it. And that's what you internalize in your chest. Remember the expression, get things off your chest? There's a lot of wisdom in there. Really. Okay. So with all these pent up frustrations, that's where all the damage is done right here in the chest. You guys don't realize that you nurture all these angry thoughts, all these frustrations. That's what you do to yourself. You're damaging your certain body parts of yours. And now through cultivation, through hard work, now his chi is so strong that now it's beginning to unblock those blockages. That's why it hurts. Muốn đả thông cái kẹt cái nghe của mình là chúng ta phải đau. Quý vị cũng biết không? Cái tu nó đau, tại sao nó đau? Một phần đau là tại vì cái chuyện đó, như là trong cái đau nó đem lại cái đả thông cái khí mình, nó thốc cái khí mình để nó đả thông cái nghe của trong người mình. Cho nên đừng có sợ cái đau. I'm telling you, when you cultivate, where it hurts, the hurt is good. Where you have pain is, I'm only talking about cultivation. Okay? When you cultivate, lúc mình đang tu đó, tôi chỉ nói lúc đang tu thôi nghe, còn thông thường tôi không nói chuyện đó. So when you cultivate and you have pain, the pain is very good because it causes your chi to flow stronger and unblock those blockages. So you're healing yourself. All right? Any questions? Yeah. Does it still hurt? What? That's fast? Tôi hỏi ngực nó còn đau không? Nó hết đau rồi. Người ta mà không biết á, ta thấy đau ngực ta sợ, ta ngừng, ta không tu nữa. Thầy nói như thầy nói rồi, nó đau thì thôi mình duỗi chân ra đấy mà. Chừng nó hết đau thì mình gấp xếp chân lại. Thấy dốt dễ sợ, không biết dạy tầm bậy. Nó không biết liền đâu, dạy đi làm gì, người ta làm cái gì. Nếu mình không giúp nó, mình dặn dĩa nó như vậy, ngày qua nó bỏ cuộc, nó thôi tu mà người đau, tu làm gì nữa. Mình thấy mình trước giờ người tôi khỏe mà đâu có bệnh gì đâu. Tới tu thầy 2 ngày mỗi như ngừng nó đau, tu tầm bậy, thầy tu dạy tầm bậy rồi. You have to realize that without the proper instruction, he would have quit it. He says, I'm normal. Every day I feel normal. I cultivate with you for 3 days. All of a sudden my chest hurts. So this cultivation is no good. I'm reminding of a certain Chan teacher who teaches Chan these monks and nuns pride themselves in understanding Chan, teaching Chan. And someone came and asked that monk and said, my master, I cross my leg, I sit in full lotus, my legs hurt. What do I do to stop the hurt? You know what she was told? She said, yeah, if she was told if it hurts, unbuckle your legs. And then when it stops hurting, then try it again. It defeats the purpose of buckling your legs. When you buckle your legs, that's why it's supposed to hurt. You don't know. Okay, we all look the same. Quý vị không thể nào phân biệt được hết á.
Chúng tôi mấy người xuất gia ai cũng giống nhau hết đó. Có người có dòng có họ sang trọng, có người có dòng có họ nghèo nàn như tụi tôi. Tôi vô danh địa tốt nghèo nàn, không có thầy, không có tiếng, không có gì hết á. Nói tầm bậy thôi, chưa muốn nói tầm bậy thôi, để người ta bỗng nhiên nghĩ là mình giỏi thôi, mình xạo thôi, bịt người ta. Còn mấy người mà có dòng phái, có tông phái người ta giỏi này nọ thì người ta nói mình phải tin chứ, đúng không? Khổ lắm. Tu quý vị đâu có thấy được, phải làm mới thấy được, không nói được. Okay. All right. Anything else? Thì I don't know why I went to the chest problem. You have a question, right? Have you answered it? Why is it that now I find it really easier to concentrate like chanting and searching when I recite this when I go? Yeah. But then it's a weird thing. Sometimes when I was focusing and chanting the harmonical, but then it switched to normal blessing. I try to why suddenly has not switched it out. No, just temporarily. It will go away. Don't worry about it. Ông nói bây giờ, ông nói sau vài ngày sau cái cơn đau nữa rồi, bây giờ ông có chú tâm được dễ hơn lúc trước. Ông tụng này nọ, ông tịnh có thích thú hơn. Như được có phần là ông bỗng nhiên niệm Phật á, cái lâu bỗng nhiên đang niệm, cái bỗng nhiên đổi danh hiệu từ A Di Đà Phật đổi qua thành Quán Thế Âm Bồ Tát. Thì nó không sao nè, cái đó nó từ từ nó sẽ đổi, không có gì hết. Cái đó nó không có gì tai hại hết. You should teach your wife how to concentrate. Tại vì ông đã biết chú tâm được rồi, tôi nói nên dạy vợ chú tâm đi, phương pháp để chú tâm. Well, what do you have to say for yourself? Your husband can concentrate, you can't. Huh? Nothing to say? Okay. The false thinking you have, you experience is natural. It will not go away. The false thinking, the intensity of the false thinking varies. Just because you progress in your cultivation does not mean it goes away. This is a common fallacy. You think that since you work hard and you improve so much and you have such good, results with cultivation, you think you have less false thinking? Yeah. Yeah. That's why the garbage is very tough to dump it. Yeah. Don't get distracted. Right now you're so sensitive that whatever garbage to dump in your backyard, you keep it for a long time. Yeah. What do you want? Comes up faster and seems like straighter to the point. Yeah. It zooms in and then boom gets to it's a direct hit. More clear. Cái vọng tưởng á, mình cần tu á, càng cao không có nghĩa là vọng tưởng mình càng ngày nó càng ít. Thì có biết không? Cái đó là một cái hiểu lầm, cái hiểu lầm người ta tu người ta không biết. Tưởng ta tu trình độ càng ngày càng cao, càng ít vọng tưởng, chết mà rốc.
Càng cao càng nhiều vọng tưởng hơn nữa. Phải qua cái ải đó rồi mới bắt đầu bớt vọng tưởng, còn lúc còn vọng tưởng nó rất nhiều. Yes, anything else? Is there a shortcut to reduce the false thinking? Nguyên tắc á, là mấy cái thất này. The shortcuts are the four G's. The G's cultivation is a very powerful shortcut, very effective shortcut. Mấy cái thất này quan trọng. Nó giúp mình rất là lớn lao. Thành ra thường khi ta tu mấy cái thất này á, ta phải làm việc, ta phải để dành cái phước đức để mà đủ mà tu được cái thất mà không bị bỏ cuộc. Tại vì tu một cái thất sống lượng không thể tưởng. Mấy cái thất rất là đặc biệt. The shortcut is these G's, because these G's are very special dharma where you will obtain great benefits, a lot more than you can imagine. And that's why these G's are very hard to come by, and they're very hard to participate and finish. Because typically for us cultivators, we need to save up a lot of blessings for us to be able to finish a G. There's a lot of blessings. Okay. Anything else? Yeah. Is it possible for a person when they very concentrate going to samadhi whenever they're walking or doing anything? Yes. If they really concentrate? Yes. Khi mình có thể nhập định, khi mình chú tâm mà mình tu hành, mình nhập định, chẳng như lúc mình đi nhiễu mình nhập định được không, hay là mình làm cái gì mình nhập định được không? Tôi nói được chứ. Bất cứ làm gì cũng nhập định được hết. This is a misconception I used to have as well. I thought that entering samadhi requires me to sit down. You can enter samadhi in everything you do. Trước tôi từng lầm đó, trước tôi tưởng rằng tại không ai nói tôi, tại mấy sách gì nói toàn mấy định nọ là phải ngồi luyện thiền, phải xếp bằng này nọ, tưởng là phải cần tu luyện phải xếp bằng mới nhập định được. Sau tôi mới hiểu rằng là cái nhập định là bất cứ mình làm gì đều có thể nhập định được. Bất cứ cái gì làm. Đang nấu ăn nhập định cũng được. Okay. Anything else? Yes. Yeah, my nose runs too. That's part of the process. The nose runs because you false think. And you cold, that kind of thing. But unless you know about it, unless unless you see these symptoms, then you won't know. You wear these socks and this shield you from these facts. Cô này cô nói ngày hôm nay cô thử, tối hôm qua thầy nói là không, tôi nói là không có mang vớ. Có cái lời cô không mang vớ, cái này cô không thử, cô thử không mang vớ một cái nước bụi nó chảy. Tôi nói cái mũi tôi cũng chảy có ngày đâu có sao đâu. mũi nó chảy tại vì nước mũi nó chảy là tại vì mình đang vọng tưởng nó chảy.
Nhưng nếu như mình mang cái tất á, mình đâu có biết là mình đâu có để ý mình đang vọng tưởng. Thành cái không mang vớ nó có cái lợi đó, cũng chừng đó thôi. Mình mang vớ mình vọng tưởng mình để ý, còn không mang vớ thì mình vọng tưởng mình biết. All right, anything else? Did I answer your question? Yes. No, that's all right. It's time to ask questions. Unless you know, this is the advantage. Sometimes you go to these cheese here, and you have a lot of questions, because that's usually my case at when I was a Shami. I had a lot of questions, lots of problems with cultivation. I have serious problems, mind you, that I tried to ask for answers from the monks, and they couldn't give me any answer. It made me very frustrated. In fact, I have this particular problem where later I talked to a Eastern medicine doctor and said, "Wow, that problem you had is real serious. I mean, very serious problem. What did you do to fix it?" I said, "I did nothing. I just practiced." I said, "Wow, you have such good kung fu. You have to teach me that, Dharma." Khi không có nhiều câu hỏi, ông nói nhiều câu hỏi quá thành thôi chắc là ngừng lại, không dám hỏi nhiều. Tôi nói không có đâu, nếu có câu hỏi cứ hỏi này, đừng có sợ gì hết đó. Tại lúc mà tôi mới tu, lúc mà làm sa di á, tu mấy cái thất này, mới tu mấy cái pháp môn này ở mấy cái chùa đó, tôi có nhiều vấn đề khi mà tu hành dễ sợ lắm. Mà hỏi á thì mấy thầy nó quanh nó co, nó dông dài, nói trả lời tầm bậy không à. Tôi rất thất vọng. Không biết mà cứ nghĩ cứ giả đò nói này, tại vì lỡ mang danh mình là nổi tiếng thiền, mình là con của dòng của cái loại tổ sư thiền, làm sao mình biết được, tu được mười mấy năm, 20 năm mà sao biết thiền được. Người ta xuất gia tỳ kheo mà được ông sư phụ, ông tổ, ông truyền, ông dạy cho 15 năm, 20 năm, 30 năm, sao không giỏi được. Người ta mặc ra không đu tình tu, người ta hỏi mình về thiền, sao mình phải trả lời sao bây giờ. Thành ra nhất là tôi có một cái vấn đề rất một cái triệu chứng rất là nặng. Cái hỏi tại mình bí, mình nói trời đất ơi, mình tu thường ngày mình đâu có bệnh gì đâu, nhé. Tu vậy nó chuyện lộn xộn nó xảy ra. Hỏi gì nó bây giờ cái triệu chứng như vậy làm sao mà sửa nó bây giờ. Không ai trả lời được hết. Điên đâu. Đại khái mà có những triệu chứng nó nặng như vậy, sau này tôi mới biết là nói với một cái người thầy thuốc ta đó, ông mới nói trời, cái bệnh đó là bệnh nặng dễ sợ lắm, bệnh rất là nguy hiểm, làm sao mà thầy chữa được, thầy uống thuốc gì, thầy làm gì mà thầy chữa được. Tôi nói không, tôi không có làm, tôi uống thuốc tôi không làm nhé, tôi chỉ tu thôi, tôi chỉ thiền thôi, nó hết. Không đâu, cái pháp môn thầy luyện pháp môn ra hay dữ vậy, chỉ tôi cái. Thành lúc này lúc mà quý vị có vấn đề gì lo mà đem ra mà hỏi, đừng có sợ nhé. So that's why this is the time. If you have questions, just ask them. Hai về vòng tường chứ. Cảm thọ tốt là tại mình nhập định, mình tốt như vậy, mình thấy sướng như vậy. Còn nếu như mà mình ngồi đó, mình nhớ cái sướng là xong rồi ngồi mình luyện nó, mình cố gắng định lấy cái cảm thọ nó lại nữa, thì cái đó là vòng tường, sao mình nhập định được. Okay. Đó là những cái tuổi mấy tuổi tu hành, mấy thầy mấy cô mấy tuổi ngoài đạo bị kẹt vào cho nó không biết, bởi họ kẹt cứng rồi. Họ tu được từ cái trình độ nó một cái rồi á, nó ngồi lần tu này, trời, tôi tu giỏi vậy sợ, tôi tu một cái tôi sướng. Nhất cái tôi đạo giáo đó, nó khoe lắm, nó ra nói, con biết không, tôi luyện hả,
Tôi ngồi tôi luyện, tôi sướng không thể tưởng được. Tôi ngồi tôi nó khỏe không thể tưởng được. Thành mỗi lần luyện là tôi được sướng như vậy, tôi được khỏe như vậy đó. Tham, nó kẹt cứng một chỗ. Tai hại không thể tưởng được. Không được vọng tưởng. Không được đòi. Nó tới rồi nó đi thôi, nó đòi cái gì? Giống như vợ chồng mình vậy đó, nó tới rồi nó tới, xong nó đi thôi, hơi sức đâu mà lo. She asks, I have this, it feels so good when I enter samadhi, and therefore, next time around, next session, I yearn for that. I look forward to that feeling again, and it doesn't come anymore. So of course not. You feel good because you enter samadhi. You feel the bliss from samadhi. And then you get attached to that, so you false think about it, you anticipate it. It's a false thought. If you false think about it, you cannot enter samadhi anymore. That's why you no longer have the feeling. Okay? So, it's very common of cultivators. Monks and nuns who cultivate, especially the externalists. I can think of some Taoist people, practitioners who have incredible kung fu and spiritual powers. And they look at you and they brag. They say, my kung fu is incredible. I cultivate. I feel so good. You guys don't realize how good it feels when you cultivate. How great it is. And I'm so healthy and I feel so great. I look at how I look and look at my appearance. All they're saying is that they're stuck where they are because they're attached to those results. They can no longer progress. Cultivation, all these states, that's what we call states. Good feelings, bad feelings are all states. Especially the good feelings, people get addicted to good feelings very easily. All those are states. They come and they go. There's no need to worry about it. You first think about it. It's to your advantage not to first think about it. And I make a joke about it. I said, it's just like your husbands and wives. They come and go as they please. There's no need to worry about them. Okay. Any other questions? Không phải. Không phải yếu, tại vì cái định lực nó phải biết rút vào trống, vẫn điện thoại vẫn là chạy ra ngoài. Lúc mình tu á, sau rồi thời gian tu á, mấy cái giác quan mình nó thính dễ sợ. Cũng rất là thính. Giống như chẳng hạn như thường ngày mình nói như vậy, nhẹ nhàng như vậy, nghe, nói nhỏ gì. Còn lúc mình tu á, cái tai mình nó thính dễ sợ lắm. Nói như vậy nghe giống như nói như nó loa nó phát thanh vậy đó. Cái ví dụ như vậy. Thành ra người mình nó nhạy dễ sợ lắm. Cái động tác mấy cái âm thanh á, nghe một cái nó trong nó vang nó người mình mình thâu nhận nó ngay. Ok. Thành ra nó cho mình thấy rằng cái thói mình là chuyên muốn chạy ra theo cái âm thanh đó. Tôi bắt á, tôi nói á, là ngồi chú cái âm thanh của mình, chú tâm âm thanh mình, không chịu chú tâm âm thanh mình. Nghe con chó sủa chạy ra coi thì con chó là con chó nào sủa ở đâu nhỉ? Nó đực hay là cái. So she asked a question. She says, I cultivate and now I'm very sensitive. I hear little sound and it made me shudder. I said, of course. When you cultivate, after a while, your sensors are extremely sensitive. So everything is magnified because you are a lot more sensitive. Okay? So
that fact that you shudder and react, to have a negative reaction to the sounds, because your ears are so sensitive that the sound is magnified a lot more, and it also points out to you that you are still chasing outside to the sounds. You hear the dog bark and you go outside and say, okay, that's on the right hand side of Buddha Hall. I wonder if it's the same dog that our neighbor has. It sounds like him. Probably a male dog with a white tail. Okay. You keep on chasing to the outside. Whereas my instruction is very clear. I said, during this 4G here, I like you to return your hearing to inside, ignore the outside. Okay. Mấy cái đó phải hỏi, thành thực hỏi như vậy tôi mới trả lời, tôi mới giúp được. Còn nếu họ giấu nó nói con nó coi họ thì không cách nào mà được giải quyết vấn đề. Phải nói thẳng ra mới biết được là mình có những cái tạp tục nó trật mà mình không biết. Mình quen rồi, mình quen trước khi mình làm mình quen rồi. Cứ nghĩ là không sao đâu, cái chuyện nó không quan trọng đâu, hỏi anh chi để ông làm phiền. Nó cái gì mà cái thắc mắc phải hỏi. I'm saying that you have to be direct. Cái tu quan trọng chứ phải có cái trực tâm, không có so đo, có đắn đo, không có cái tính toán mình phải nên hỏi không nên hỏi, có gì vượt tuyệt nó thẳng ra hết, thẳng băng như ruột ngựa. Very important to have a straight mind when you cultivate, because when you have a straight mind you cultivate, you spit out your problems, spit out your concern, then there's a chance for you to see your problem and try to find resolutions for it. Okay. Do not think that your question is not important or is this irrelevant. Let me decide that. Because you don't realize you have these habit energies that unless you are open about it, unless you're honest about it, you will not be able to see it. They need to be pointed out to you. Yes. Okay. 有问题吗？说一说。老师，我有一个问题，就是说我修行来好像很勤奋，没有那么敏感，好像什么都没有感觉到，这个为什么？ Okay, translate into English for me. Very good. Very good. Why do you think? Tại sao không có cảm giác hiện? Cứ vì nghĩ sao? Tại sao tu? Vì bà hay lắm, là bà trước giờ bà không tin mình, bây giờ tới tu, người ta thích tu thích nghe giảng kinh rồi chơi vui chơi. Nhưng mà bây giờ tu cũng thấy có kết quả, tại sao vậy? Why is that? Anyone knows? No, for heart. Very good. Tell her she's a wimp. That's why she gets no response. Don't tell her, hey! I know she does not understand wimp, that's why I use the word. But
don't need to translate that. You know, it's just a private joke. I'm kidding. Translate her. I'm not afraid of her. Not yet. Hôm nay nó trả lời tại vì tu mà sao mệt. You should not be afraid to get tired. Every time you get tired, you stop. Isn't that right? Thuê. Right. Đúng. Mỗi lần tôi tu, tôi mới niệm Phật, tôi mới đi nhiều thế, chân nó mỏi. Nghỉ. Nguy hiểm quá. Cái lưng nó đau, ngừng lại, chân nó đau. Thôi, tôi thông tôi khỏe, tại sao tôi làm cái chuyện này gì? Vô duyên lặng sẽ. Người ta tu, tôi nói là tu phải ngồi, phải chịu mệt, chịu khổ. Không được. Không chịu khổ, không chịu mệt, rồi đòi cảm ứng. So you know, she said, she bows to the Buddha, legs begins to hurt, and she thought, oh my God, my knees are hurting, I better stop. Or she walks around and the legs are not comfortable. She said, oh my God, I better sit down because I'm going to hurt myself. Or the back hurts. She said, oh my God, I better go to the room and lie down. They got up at 5 to do the morning ceremony. She said, oh no, I need my sleep. I need my beauty rest. Yeah. Mm-hmm. 你试一试拜100拜，不是40拜，拜100拜，300拜，500拜，你蹲下去爬不起来。我去年睡练3个多月，这个脚不能站，连站都不能站，现在算是很好。你看衡量法师she didn't cultivate when she has a chance. Now her legs are hurting. Now she can't bow anymore. She can't cultivate anymore. Be careful. Bà đính chính, bà nói là tôi lạy Phật nhiều lắm. Một lần tôi lạy 48 cái lạy luôn. Lúc mà tôi chóng mặt, tôi đứng dậy không nổi luôn. Tôi nói sao lạy có 48, lạy 100 lạy sao 48? Không đòi 48 mà đòi cảm ứng ngay lập tức. Mới có 48 cái đòi cảm ứng này. Trời đất ơi. Tôi nói ý nhất cảm ứng phải đòi 300 cái lạy, 100 cái lạy, 300 cái lạy, xong rồi 500 cái lạy. You know, you go to the city TB and bow those repentances, like the 10,000 Buddha's repentance. Every day they bow at least 500 times. Okay, biết tới vạn Phật thành mà tu mà cái vạn Phật thất đó. Mỗi ngày họ tụng họ lại ít nhất là 500 cái lại, ít nhất là 500 cái. My friend, she does 1,000 full prostration every day for years. I think she's in her like mid-50s. 大礼拜 full prostration. Tibetan prostration, right? Cái bà này nó có cái cô này có người bạn 50 tuổi. Và mỗi ngày người bà 50 tuổi đó lại 1.000 cái lại theo kiểu Tây Tạng đó, lại đứng xong lại xuống đất luôn, chuỗi ra nằm rạc dưới đất, sắc rạc dưới đất vậy đó. Dễ sợ lắm. Người ta lại như vậy.
You know, Ru Ching, you try that. Yeah. It's a good thing you're buying. If you did not buy, if she did not buy, her legs would be a lot weaker. I would tell you that flat out. Mấy đứa bà còn chịu lại, nhất bà lại còn 48 cái lại đó, thành cái chân bà còn có sức đó. Còn nếu bà không lại cái chân nó vẹo còn sớm hơn nữa. If she did not buy, bow to with her knees would give up on go out on her a lot quicker. She doesn't realize it. The bowing dharma is very, very important, very beneficial. Cái pháp môn lạy đó nó quan trọng dễ sợ lắm, mà nó lợi không thể tưởng được. Cái cổ chân cái đầu gối bác bị bệnh gì nó thay ống sắt hả? Bây giờ nó không tréo được nữa hả? Yeah. Tell Ru Ching that, you know, her neighbor, next door neighbor right there, she had her knees replaced with some steel knees. Okay? Now she cannot bow, she cannot bend her knees that much anymore. Okay? If she's not careful, she's gonna get some steel knees herself. Better keep on bowing. Now, Ru Ching, let me tell you, since you're here, you have the misfortune of showing up today, so I will not waste your time here. So let me tell you, okay, you are a wimp. Okay, you don't understand cultivation. Cultivation, you need to get tired. You need to get tired and keep going. That's when you get your response. You must get tired. Yeah. You must hurt. Yeah. Cái tu hành á là mình phải khổ, mình phải đau, mình phải cực mới có được cảm ứng cái gì. Đừng có tưởng tới chùa cúng cho Phật ba cái hương, cúng như Quán Hương Bồ Tát 3 cái hương, xong rồi mình trở về mình được cảm ứng. Vừa phải thôi. All these people you guys go to the temple and go to, you have a problem, you go to the temple and then offer 3 sticks of incense and one Shijin Pusa, please help me. And then you do that and say, how come I don't get a response? Okay? You may get a response, but the way for you to control the response, getting a response is by working hard, by cultivating. When you cultivate, I can assure you will get a response. Họ không biết, người thường họ không biết. Họ muốn cảm ứng, đừng có nghĩ là tới mình xin xỏ là hên, lâu hên được một lần thôi. Okay? Chứ còn muốn thiệt sự muốn được cảm ứng, mình phải tu, mình phải cực khổ, mình phải chịu đau. Mà không bỏ cuộc. Thì như vậy á, tôi cam đoan quý vị sẽ được cảm ứng. Tại Phật Bồ Tát á, hộ pháp đó, không có giúp mình đâu, trừ khi mình có được cái thành tâm. Why is that? You must go through the hardship and the suffering and the pain and the tightness and the trial and tribulation and the cultivation before you get the response? Why is that? That's right. Very good. You understand Vietnamese or what? No, I just said it did I say huh? Yeah, but I explained it in Vietnamese. Are you sure? No fun. I
hate it when I ask the tough questions and when I find the answer before I say it. You cannot. The hard work, the pain, and the suffering, and not giving up is a proof of your sincerity. You know, Amitabha, các vị biết không? Phật A-di-đà đó, khi mà tu, khi mà Ngài quyết định là Ngài tạo cái Phật độ của Ngài, cái tịnh độ của Ngài đó. Okay? When Amitabha made a vow to create his Western Bliss Pure Land, he wants it to be unparalleled, unequal. Ông Phật mới quyết định là cái tịnh độ của Ngài á, là phải là tốt nhất, không thua ai. Okay? Ông mới ngồi, ông quán là những cái tịnh độ khác á, khi mà họ được cái hay, cái tinh hoa những tịnh độ khác á, thì ông thấy được cái đó, ông nói bây giờ mình lấy cái hay chỗ này, lấy cái hay chỗ này, mình lấy tất cả đó. Okay. So he contemplated all the other Pure Lands and he he contemplated all the superior features of the other Pure Lands. He took one from each, all the superior features. Okay, took them all and put together and make his own Pure Land. Okay, so at least his Pure Land is as adorned and as fantastic as any of them. So was this done when he was Father Mitchell? That's right. That's what he did. It took him 5 kalpas to investigate the superior features of all the other Pure Lands. Okay? Quý vị nghe cho kỹ này. Lúc mà ông tỳ kheo, ông pháp tạng tỳ kheo này mà tu, trước khi ngài thành A Di Đà Phật á, ngài bỏ ra 5 kiếp để mà quán thôi đó, chỉ quán á là 5 kiếp để cho thấy hết tất cả những tịnh độ khác, 200 cái tỷ cái tịnh độ khác. He contemplated 200 billion other Buddha lands. And he said, okay, this is their superior features of each Buddha land. So this was done not only when he was Father Mitchell, but also many lifetimes of reincarnation that he accomplished with all the research he did. I think, I'm not sure about that. I think it's one lifetime. So when he was Father Mitchell. Yeah. Okay. He has a chance because once you die, you cannot remember. You cannot pick it off where you left off. Oh, so earlier when you meant the 5 kalpas of all the Buddha, like that, okay, so he reincarnated in that time. No. That was... Before he did anything, he need to contemplate all the other Buddha lands, all the other 200 billion other Buddha lands. Okay? And it took him 5 kalpas just to contemplate it. Nó khổ dễ sợ lắm. Muốn quán mấy cái Phật độ khác là Ngài phải bỏ 5 kiếp luôn để mà quán cái Phật độ. Chứ làm gì hết, ngồi quán thôi. 5 kiếp rồi. Okay? And then, after he knows he has a roadmap, he spends countless nayutas, kalpas, uncountable kalpas, to build his Buddha land. Rồi sau khi mà quán biết là phải cần làm gì đó, thấy phải cần cái phương pháp, tại một cái tinh hoa, một cái Phật độ là phải cần rất tốn công để mà xây. Giống như mình xây nhà vậy, bác biết xây nhà không? Nhà nó đẹp là cái nhà nó đẹp hơn nhà khác, tại vì mình phải bỏ công phu, bỏ cái thời giờ, bỏ cái sức lực vào, của cải vào mới làm cái nhà đẹp hơn người ta được chứ, đúng không? Thì cái Phật độ nó cũng vậy thôi. Muốn Phật độ mà hơn Phật độ khác là phải còn cực hơn ông Phật kia nữa.
So you understand, just like building a house, if your house it looks better than the next house because you put more into your house in terms of efforts, in terms of materials, in terms of time. I'm confused. How is that possible to be done in one lifetime when he was brought on the show? He did so much research. How is it possible in one lifetime? He was aided by the Buddha. He was aided by his teacher. The 续自在王佛, his teacher. Okay. So he must have already enlightened to a certain degree. No, he wasn't enlightened. He just received the Buddha's help. Because when your vows are that vast and you're sincere about it, because when he realizes he wants to have a Pure Land and it's so difficult, and so he asked the Buddha, he said, it seems like an endless task to build these Buddha lands. How can I possibly succeed? The Buddha said, just like you try to dry up the ocean with a bucket. It looks hard right now, but if you keep going and don't stop, eventually you get there. Eventually you will dry up the ocean. Same thing in Buddha lands. It's a matter of keep on doing it and not stopping, not giving up. The idea is the time you put into it and not give up. This is the thing about Amitabha Buddha that people don't understand the beauty of the Pure Land Dharma. They only see the Pure Land. To create a Pure Land is just a fantastic undertaking. And right there he's teaching us to keep going and not give up. Phải hiểu cái pháp tịnh độ. Quý vị nghe pháp tịnh độ toàn là nghĩ cái tôi lo tham rồi tôi về tịnh độ không. Cũng thấy rằng cái pháp tịnh độ phải hiểu rằng cái pháp A Di Đà Phật cũng dạy một cái pháp rất là hay. Nó là lúc mà cái câu hỏi là làm sao một con người mới có thể đủ thì giờ làm những cái chuyện nó lâu như vậy được. Tôi nói là tại vì ông này phát cái nguyện lớn quá đi, thành Phật, ông sư phụ ông là ông Phật, gọi là thế tự tại vương Phật á, mới động tâm. Ngài mới nói để tao giúp mày. Thì ông Phật mới giúp ông này quán mấy Phật đồ khác, kể với Phật đồ khác, cho biết mấy Phật đồ nó như vậy đó, những Phật đồ nó hay như vậy, 200 tỷ cái Phật đồ nó rất là hay. Thành con vì con quán mấy Phật đồ cái Phật cũng vậy. Thành ông Pháp Tạng Tỳ Kheo mới nói trời đất ơi, sao mà mấy nhiều Phật độ như vậy, rồi Giang cũng giống như là tác biển cho nó cạn với một cái gáo thôi, chừng nào tác mới xong. Phật trả lời này thì đương nhiên tác biển với cái gáo thì nó lâu dễ sợ, nhưng vấn đề nó không xong, tại vì mày ngừng lại thôi chứ mày đừng có ngừng sao mà không xong được. Mày bỏ cuộc chứ, phải không? Thì xây cái Phật độ cũng như vậy thôi. Mày tiếp tục xây từ từ nó sẽ thành, với thời gian nó sẽ thành. Pháp nó hay vậy đó. Ngài như là Phật dạy đó, mình nói trước khi ngài thành Phật muốn được cái thành công lớn đó như là phải biết không nên ngừng. You see that routine? The Amitabha Buddha's message to us is that to build his Buddha land is just an incredible undertaking. He got it done because he did not stop. Similarly, when you cultivate and you have the fortune to join a Dharma assembly like this, then the objective is just to follow along and not quit. Whatever everyone else is doing, I do. Then when others made this statement comparing the Pure Land versus the Master Buddha's Pure Land, they made a statement
saying that the ultimate bliss period of the self, since it's really hard to go, but then if it compares with medicine Buddha period is even more difficult to go and to achieve that status. Yes, that's true. Is that true? That's true. Why? Because Amitabha Buddha had a vow that Medicine Master Buddha does not have. His vow is that he has several things actually. The two major things is that his Buddha land is as adorned as any other Buddha land, number one. So that's why it took a lot of work. Alright? This is the part that you miss when during the Amitabha's Buddha celebration. That you step outside. I started talking about this. And the number two is that what's the point in having a Buddha land so wonderful and you have a hard time getting there? So the beauty of his Dharma is that he realizes that, okay, my Buddha land is wonderful, but I also need to take a further step by creating a Dharma that enables them to get there easier. That's why his Buddha land is still the best Buddha land, in the sense that it's the easiest one to get to. Cái phần mà tôi hỏi cô này hỏi là cái phần mà lúc mà vía A Di Đà Phật rồi tôi giảng cái phần đó, tại vì cô hỏi là cái chàng như mà cái Tây Phương Cực Lạc nó khó tới như vậy, thì cái dược sư Phật Cực Lạc thì nó cũng trang nghiêm như Tây Phương Cực Lạc, mà nó còn khó tới hơn nữa, nó đúng. Tại sao vậy? Tại cái này là cái phần mà mình giảng lúc mà cái vía A Di Đà Phật đó, tôi nói là cái ngài A Di Đà khi mà tạo cái gọi Tây Phương Cực Lạc á, là tạo một cái trình độ mà nó trang nghiêm nhất, không có cái nào hơn hết, không thua ai hết đó. Nhưng điều ngài còn hiểu cái chuyện khác này rất quan trọng nữa. Ngài hiểu rằng á, nếu cái trình độ nó tốt như vậy mà người ta không tới được á, thì cái trình độ nó chả có lợi gì hết. Thành ngài phát cái nguyện, ngài tạo một cái pháp để giúp mình vãng sanh được tới cõi ngài dễ hơn. Bởi vậy với tất cả những trình độ thì cái trình độ Tây Phương Cực Lạc là không có thua ai, mà còn dễ tới nhất. Okay? This is why all the big bodhisattvas, mahasattvas, they all made a vow to be reborn in the Western Bliss Pure Land, to tell us that this is the best place, even for bodhisattvas. Bởi vậy, những cái ngài Đại Bồ Tát, Ma Ha Tát á, đều phát nguyện là vãng sanh Tây Phương Cực Lạc. Tại sao vậy? Để dạy cho mình, để nhắc cho mình rằng ngay Bồ Tát nữa cũng tin rằng, cũng hiểu rằng, cũng biết rằng ở cái Tây Phương Cực Lạc là cái chỗ tốt nhất cho họ. Ngay Bồ Tát cũng biết nữa. Okay, anything else? Any other questions? So Gojin, you take it easy. Don't overdo it. But if you want responses, you have to suffer a little bit. You suffer a little bit, then you get a little bit of response. You suffer a lot, you get a lot of responses. Kinh thủng mà. It's all hard work. Okay. Jimmy, any other questions? Back to reality, yes. Is it considered awful that now because I'm able to conscious soul that it's like that I can feel chi coming out everywhere? Is the chi awful only that I should not make it flow? You've been practicing the Taoist Dharma from Tuk, right?
You manipulate chi, right? But actually you convey the chi throughout your body, am I correct? Okay. Ông này ông hỏi là ông tu, bộ như ông luyện thì ông thấy khí nó bốc ra, cần chú tâm thì bộ như thấy cái khí nó bốc ra trong khí vô trong người nó bốc ra, nó toát ra đủ chỗ hết. Ông hỏi là cái đó là tốt hay là xấu? Hỏi ngược lại, tại tôi gửi ông là tới cái ông đạo giáo kia để mà luyện công để chữa bệnh ông á. Thì ông kia ông dạy câu này pháp đạo giáo, ông thầy thuốc là người quen với tôi. Ông đàng hoàng lắm, ông này ông giỏi, ông thầy thuốc giỏi lắm. Thì ông mới nhắc khéo tôi, nói là con đang dạy học trò của thầy, đệ tử của thầy cái pháp môn luyện khí của bên đạo giáo, có được không? Dạy được đâu sao. Phật giáo đạo giáo đối với tôi pháp đạo giáo pháp Phật giáo nó chả khác bao nhiêu hết. Cái tôi giảng thêm là những điều không muốn nói với ông dài nữa. Thì ông này bây giờ ông tu bây giờ ông thấy toát như mày, tôi hỏi có phải là cái pháp đạo giáo mà mày luyện đó là có phải là vận chuyển cái khí trong người không? Đó, dạ đúng. When you practice that dharma, you become more sensitized to the chi flows. That's why you now do your heightened concentration. The chi flows, you can see the chi flow beyond the normal channels that you were taught. Am I correct? Okay? Yeah. So it's not a big deal. It's just one of those awareness where you should no longer be stuck with the model. See? They have a model where they visualize and they contemplate it and they specialize in those channels. In Mahayana, but it's only an expedient. In Mahayana, we don't choose any of those channels because there's so many other expedients. The reason we don't choose any of those channels because you do not want to be stuck with any of them. This is what the Taoists don't understand. No, you shouldn't stop. You keep on practicing just for fun and learn about the Dharma. But when you learn, you learn. But whatever you observe is not the only way that it functions. This is the knowledge that they lack. That's why they're stuck. Okay? Their knowledge is good because it works. In some cases, in a lot of cases. But it's damaging because it makes them stuck in that model. Luyện khí như vậy thì ông nói như vậy thì tôi mới giảng cho ông biết á, cái tụi mấy người bên đạo giáo á, cái pháp luyện khí nó giỏi, nó cao minh lắm, nó rất có cái hiệu nghiệm, thành ra nó dùng cái pháp luyện khí để nó chữa bệnh, nó làm mở thần thông, nó đủ thứ hết á, thì nó hay. Lúc mà tu với phương pháp mà đại thừa mình á, thì bỗng nhiên ông khám phá rồi cái khí nó chạy còn nhiều hơn theo cái những cái luồng khí, những cái mạch mà bên đạo giáo nó luyện. Ok? Thành ông sợ, ông nói trời ơi sao mà trước kia tôi tưởng nó là cái mạch khí nó phải chạy, nhưng mà bỗng nhiên nó chạy loạn, nó lại chạy đủ chỗ hết. Tôi nói đó để cho mày thấy rằng là cái phương pháp bên đạo giáo nó hay thiệt, nhưng đều á nó vẫn chưa phải hết tất cả. Ok, không phải riêng đạo giáo, không bên đông y cũng vậy. Mấy cái đó là chỉ là một phần nhỏ. Thành ra cho thấy rằng là cái quan trọng nhất là mặc dầu nó không theo, nó vận theo cái khí, nó vận theo những cái luồng khí mạch mạch khí của ổng đó. Ok. Thì ông hỏi ủa như vậy thì con nên nghỉ, nên ngừng tu cái pháp đạo giáo không? Đâu sao, tôi đâu cần ngừng lắm gì. Cho mày thấy rằng mày tới mày tu như vậy là có một cái phương pháp luyện như vậy mà học cho nó vui, học để mày hiểu thông á.
Phải hiểu rằng rộng hơn là phải nới rộng nó ra, là không phải chỉ đó cái cách duy nhất mà cái thế giới này nó có thôi. Nó có nhiều cái đường lối khác nữa. Bởi vậy bên Đại Thừa mình tu á, mình không có luyện cái là khí nữa, tại bình thường luyện khí là mình thấy cái hay bụng như nó bị kẹt. Khiến mấy người Đạo giáo họ tu như vậy, họ thấy cái hiệu quả, thấy cái hay đó, thấy cái thành công nó lớn quá, để thành họ tưởng rằng là họ phải giữ cái đường lối đó họ mới được cái thành công lớn như vậy. Bên Phật giáo mình tại mình không cần bị kẹt vào những cái đường lối đó, thành ra cái đường mình nó rộng hơn nhiều. Thành tại sao tôi nói ông này không cần bỏ cuộc, bỏ làm cái gì, mình học là học thôi. Giống như tới quý vị dẫn quý vị tới gửi quý vị đi học đại học ra cái bằng đại học, đúng nghĩa bằng đại học là tầm bậy đó, nó có cái dùng với nó thôi. Đừng nghĩ là bằng đại học đó là tất cả mình có thể hiểu được hết tất cả cái mọi sự trên thế gian này. Đồng ý không? Thành bên Đại Thừa mình nó hay giờ đó là mình không bị kẹt, mình tu mình không bị kẹt. Mình thèm đi cái đường và đại học, không cũng thèm cái đường đi đường đạo giáo, không thèm cái đường đi đường khí công, không được cái đường tài chi hay là đường luyện võ, tại mấy cái đường nó đều bị kẹt hết đó, nó bị eo hẹp. Cái tai hại nhất mấy cái đường đó là họ nghĩ là họ phải cần giữ những cái đường đó mới có kết quả được. Bên Đại Thừa mình không cần, mình xả hết, nên có kết quả mình lớn không thể tưởng được, bất khả tư nghị. Pháp bên mình dễ sợ, Pháp Đại Thừa kinh hoàng, cái vị cũng phải hiểu đấy. So I explained, so there's no need to be stuck in those models. That's important thing. Do not belittle that either. Just like everything has its purpose. For example, you go to school, you get a degree for a purpose because it's useful and you can use it accordingly. But do not get a big head and saying that you get an education, you get a PhD, and you get a master's degree, and you think that you know it all. This, that it isn't a thing you don't understand. You know it's not true, because even in your field of expertise, you need to specialize. You don't know everything about your field. Same here. You learn all these things, all these dharmas, because they have the use, and you should have the clarity of mind to learn for the sake of learning, and not be stuck and get a big head about yourself. And this is why in Mahayana we don't use these specific dharmas, because we feel that they have a tendency of making you stuck and develop arrogance. Okay? The emphasis in Mahayana cultivation is not to get stuck. And it's wide open. That's why the response from Mahayana cultivation is truly inconceivable. Truly inconceivable. Far superior. Okay, anything else? Không phải đơn điệu mà gì?
đơn điền hay niệm con niệm Phật toàn thân Mm. ăn đi tục của ông. Sau cái đi thì cũng đi nữa cái con giữa đi xong định con đi vòng thứ hai tới cái lần họ ngồi lần thứ hai bắt đầu họ giữ cái tâm như vậy thì tự nhiên đốt chừng bán khi ngồi khoảng 10 phút sau đó, thì con thấy cầu thang con giống như có cái màn điện nó phủ xung quanh rồi ấm sướng nhưng mà lúc đó nó hả gặp như trùng luôn cả mặt thì con nghĩ mình có lỗ mũi không chịu ra thôi. Lúc đó con thấy người nó ấm và chỉ có thấy nó hơi thở nó vô mắt mát của mũi ra nhẹ mắt mát của mũi vô ra. Tốt. Không, cái đó là mình cảm giác thôi, có gì đâu vòng niệm đâu. Mình chỉ thấy thôi. Cái vòng niệm là mình suy nghĩ, cái vòng niệm, còn mình thấy đâu phải là vòng niệm. Mình đâu có chết đâu mà sao không thấy được. Chừng nào mình thấy mình mới sợ là mình chết, chứ còn mình còn thấy là mình còn an toàn. Tu mà bỗng nhiên thấy cái gì không còn thấy là thôi nguy hiểm quá, chắc là mình chết tới nơi rồi. Không, tôi đùa. She has a state where she was cultivating in the afternoon, and a small bug flew into her mouth. And she couldn't recite anymore. She was coughing and she was struggling with it. She couldn't concentrate. She was like, oh boy, am I in big trouble. So when during the sitting recitation, she sat down and said, I'm not going to let a small bug, ruin my cultivation for today. So she concentrated very, very hard. And then she entered samadhi. Okay. And it felt so good. She felt as if, she could recite, she could recite, clearly, loudly, and even felt that she's not reciting to her dandian, or with her mouth, but actually her whole body is reciting. And it feels very blissful. So she asked me, is it a false thought? I said, no, it isn't. False thinking is when you think about it. When you're aware of things, it's not called a false thought. Okay? Because you're still alive. You're supposed to feel and experience things, and be aware and be conscious of things. That's natural. I would worry when you cultivate and you feel nothing whatsoever, like routine. Okay? You heard me. I was testing you if you were paying attention. No, because that you're supposed to experience things and be aware and conscious of things. That's normal. The danger is when you become aware of these states, these things, and you think about them. That's what the danger is. Awareness is not. Cảm giác là tốt, biết là chuyện thông thường, nhưng đừng có vọng tưởng theo cái biết đó thì không sao hết. Ok. Mấy người sao mà cảm ứng đầy ấy, mà sao tôi mấy ngày tôi không có cảm ứng gì hết nha. Tôi buồn dễ sợ. I'm so sad because all these people have all kinds of states and experiences. I got nothing. I'm so jealous. What's jealous in Vietnamese? Tôi ganh tị dễ sợ. Bởi vì tôi không có thành công, có cảm ứng. Tôi như đệ tử tôi nhập thanh của nó là nó tới tu ngày xong rồi nó không có kết quả cảm ứng nhé. Tôi mấy ngày còn see routine, this is what you and I have in common. You only come here half a day, you want a response. I'm here for 4 days now. I got no response whatsoever.
I'm green with envy of all these folks. They have all kinds of states. I got nothing. After all the hard work and the pain. You see? Even though I don't give up, even though I don't rest when I'm tired, I got nothing whatsoever. Isn't that sad? Yeah. Yeah. 对对，知道知道。可是你用功不知道怎么用功。用功要累一累，要痛一痛，不要休息，不要停止，好不好？知道，我知道你懂得很多，你学了很多 ，OK， 可是都是这里都是在这里。修行是在你全体全的身体，好不好？身体要有痛，要累，要痛，这样子才有感应。听得懂吗？现在我们也不敢想有什么感应，就是感觉到为什么好像有点。我知道。对对，我知道。因为是你我这两个月，我在等你问一问，为什么大家都有感应，是我没有什么感应？我知道啊，因为是你是求知识，你是不求知道怎么用功，怎么修行，对不对？你喜欢。That is natural. Explain to her is natural. Yeah, no, you're very smart, and you tell her that she's very smart, and she's learning a lot of things that she never heard before, and that she enjoys the lecture and learning, but she's not interested in actual cultivation, because cultivation is different animal altogether. Because the next step for you is if you want to put everything you learn into practice, that's when you get all these feelings, these responses, so-called responses. Because if you look around them, they put in the work and they get all kinds of responses. Because they find out that I wasn't pulling their legs. For example, I asked them to endure the leg pains or keep going and not worry about getting tired and worrying about the pain and the suffering, the cold and those things. They tried them and they found out that I was not lying to them. Nói cho trò tôi nó biết là tại vì bà tới đó bà thích, là tại vì bà thích mấy tháng nữa là bà thích nghe mấy lời kinh, mấy lời giảng rồi thấy hay vui. Tại bà đọc bậc dễ sợ, bà đọc mấy kinh, bà nhà không có chuyện làm, bà lấy kinh phải đọc, bà đọc loạn sang ngầu hết. Bà thích dễ sợ lắm. Bà đọc tiếng đầu thôi. Rồi nhưng đệ tử nó thịnh mấy kinh ngài Tiên Hóa về, bà đọc hết. Thành cái bà thích, bà dân trí thức, dạng trí thức mà.
Dạng trí mà, thành là thích đọc lắm. Thành bà tới bà nghe mấy chuyện nó ủa sao cái ông giảng mà lãng loạn sân ngôi cái gì ông cũng dám nói hết đó. Bà thích cái chuyện này, nhưng đều cái thích đó là cái thích gì, thích cái trí ở trên mình thôi, tại nó vui thôi. Chứ còn tôi nhắc cho bà biết á, là lúc mà tôi giảng cái này là tôi nhắc là cho cái vị nghe là có những cái pháp tu ở trong. Chẳng tôi nói là ngồi tu thì phải chịu khó đau chân, tu thì phải chịu khó đau lưng, tu phải chịu cái lạnh, tu phải chịu cái cực, tu phải chịu cái khổ, tu phải chịu ít ngủ đến độ mình phải ngu gục trong lúc mình thầy giảng kinh luôn á. Chuyện thương tiêu hóa hồi tiêu hóa mà còn sống. Tôi tới thăm ông đầu tiên, tôi nghe ông giảng pháp đầu tiên, quý vị biết sao? You know, when the first time I went attended Master Shin Ho's lecture at ITT, hồi đó là cái chỗ đằng Burlingame, cái chỗ mà trung tâm dịch kinh của ông á, thì tôi vào tôi mừng dễ sợ, tại tôi nghe ông Tiêu Hóa nổi tiếng quá mà, biết không? So I heard, I had great admiration for Master Shin Hoa, and I heard he has a lot of big shot disciples. And so I walked in there, and he was lecturing with Heng Shuo next to him, and people translating as a big deal. Okay, lots of people attended, like 60 people attended. Hồi đó là có đó nhiều người tới nghe, rồi được người phong dịch mà ngài thầy Hằng Thực ngồi dịch cho ngài Tuyên Hóa nữa nào. Tôi ngồi phía sau, tại mình quen thích ngồi sau để quan sát người ta. So I have this habit of staying in the back of the room to observe everyone to see, to have a panoramic view of the entire thing. Guess what I saw? Ngồi sau quý vị biết quý vị thấy gì không? Một nhóm người xuất gia ngồi phía sau, suốt phía sau á. I saw a bunch of left-home disciples of Master Shin Hoa way in the back. You know what they were doing? They were all dozing off. When was this and where? ITT, Burlingame. And you know, Master Shin Hoa, look at them. It's funny because I have this. Huh? What are they doing? The teacher is teaching, and they're dozing off. And Master Shin Hoa, every now and then he would dart a glance over them, and then he'd ignore them. Okay. Lúc đó ông Tiền Hóa, mình hơi giật mình, ủa sao ông đại pháp sư nó giảng pháp mà đệ tử xuất gia ông ngồi ngủ gật sướng sao? Ông sướng ngồi sau sướng, mình cứ cười đó sao? Ủa sao lạ vậy? Có chuyện lạ vậy? Còn Tuyên Hóa ông giảng là ông liếc qua họ cái xong ông nhìn nữa, ông liếc qua họ, ông thèm coi vậy, không thèm nói một tiếng nữa. Ngày hôm qua tôi còn chọc quê cô, chứ còn thầy tôi nhìn nữa, cho mày ngủ. Why? Tại sao vậy? She says, I was sleeping yesterday, but I could hear you speak. Yeah. Cô nghe được cái gì? Tôi bắt cô quả tang rồi nó xạo với tôi. Không, cô cứ nghe thì quan trọng như thế này. Hey! Cô nghe đó không? Yes. She says, I was sleeping yesterday, but I could hear you speak. I say, yeah, right. Tại sao vậy ta? Why is that? Tại sao ông Tiên Hóa để họ ngủ vậy? Tại sao vậy? Cái mình nghĩ tại sao vậy? She said he's not attached to marks. They don't have to sit there upright and listen to the Dharma lecture. Yes? What do you think, Danny boy? Yeah. See? You meant to. Yeah. Anyway. Không nói là tại vì họ tu, họ gắt gao quá, mệt.
Không biến hóa cũng chịu thôi, chứ bây giờ họ mệt thì cho họ ngủ, chứ mình mắng họ thì mình mang tiếng là ông thầy này ông giả man, ông ác với đệ tử. Guess what happened if he were to scold these level people? They're working very hard. They're at the end of their energy. They need to sleep. If he were to scold them and embarrass them in front of everyone, would not look good, would it? Would be useless at the same time. Okay? Không phải, thiệt ra ngày hôm qua cô lúc mà đang giảng kinh mà cô ngái vui vậy sao? She said, yeah, I was being compassionate yesterday. No. Because when she was sleeping yesterday, I told her, when you were sleeping yesterday, you were snoring like hell. It's kind of funny. I never heard a nun, snore that loud. Chưa bây giờ tôi nghe một sư cô nào mà gì đó, ngáy mà to như vậy. Tôi đùa, tôi chọc về cô đó, không có đâu. Tội nghiệp người đẹp, làm việc cực khổ, bây giờ cũng lo mò qua, mấy giờ mò tội nghiệp không? She's been working very hard, and she just got back and now she's coming over. Cực khổ dễ sợ, khổ ghê. Tưởng là cái chồng để nó về nó cung cùng với mình, bây giờ mình phải làm không đừng làm việc, ha. I said, you think that you get married and your husband will provide for you and take care of you, and it's not the case. She's out. Vậy nó khó khăn nhiều hơn. Hồi trước dễ, bây giờ khó, cực, như càng ngày càng cực. Ai cũng bị tinh thần nó căng thẳng, đi làm việc họ căng thẳng, họ dày vò mình, đúng không? Cực dễ sợ lắm. Ai cũng căng thẳng hết mà. Bây giờ công nhận tôi biết cái làm việc bây giờ ngoài nó cực dễ sợ lắm. Tôi thông cảm chuyện đó. Tại ngày hôm qua tới mặt nó phờ mà. Ngày hôm qua mặt cái gì được. Tội dễ sợ. Ngày hôm qua tới nghe giảng kinh xong tiếng đồng hồ thì mới lấy lại hồn. Có biết không? Giờ đầu mặt phờ giống như mụ già ở đâu tới mới tới. Đó, vậy mà sư cô mà cứ nghĩ mình cực khổ, người ta mới cực khổ, chứ mình tu mình sướng thế mà. Ngủ ngáy cho đã, thầy không nói một tiếng. I was talking to her. I said that she been working hard, and right now work is very stressful. Workplace is very stressful, isn't it? It's more than the prior years. It's getting worse and worse because you have much heavier workload. You're much more pressure for performance. I think even especially in California schools, you guys have to take a pay cut. I think there's a budget cut, so everyone has to tighten the belt, right? 10-15% cut, isn't it? Something like that, at least. It hurts, and then you have more stress, and the students are even more stressed out when they see you. So it's no fun. Same thing this girl. She goes to work and people, her colleagues are stressed out, so they give it to her, and that's why she's so strained. She's so drained and strained. I made a comment yesterday. She came in earlier than tonight, and she sat there and listened, and I look at her and say, oh my God, why does she look so old and so spaced out? And I didn't recognize her for the first time. All the time all the last 10 months I've been here, last night was the worst that she appeared to be.
And after listening to the lecture for an hour, then she became herself again. She came back. It's terrible. I didn't dare say anything, but I understand how tough it is. Very stressful. Khổ, tôi thấy khổ. Sống ngoài khổ thì tôi thông cảm quý vị. Phải không? Có ai không đồng ý không? Nhiều tinh thần ở ngoài căng thẳng dễ sợ. Sư cô không biết, căng thẳng không thể tưởng. Cực lắm. Okay, anything else? Any other questions? Huh? Now, yes. Yes. Good question. Hỏi là tại sao thầy nói đó là cái lần tu vọng tưởng nó cần nhiều chứ không ít đâu. Ok, có phải là tại vì cái vọng tưởng là tại vì những cái chấp trước của mình nó là sao? Đúng. Lúc cái trình độ thấp á, thì vọng tưởng nó có loài chấp trước khác. Lúc trình độ nó cao lên thì có loài chấp trước khác thôi. Đâu có nghĩa nó hết đâu. That is correct. But at a lower level, then you have a different set of attachments. That's why you first think about those things. When you reach a higher level, you have different attachments to other things. Okay? That's why they don't get any less until you reach a much higher level where actually the false thinking will lessen. Thì có trường hợp kia, đặc biệt là khi mình tu cao hơn lên nữa thì bắt đầu vọng tưởng nó bắt đầu nó ít lại. Okay. Lúc đó mình có thể có được cái tự chủ với cái vọng tưởng của mình. Chứ lúc dưới thấp dưới tầng thấp không có tự chủ chịu. So at a higher level, your false thinking will begin to lessen, and then the best thing is that you begin to have control over your false thinking. You can do something about it. At a low level, you can't help it. Anyone else? Any other question? Trong cuộc sống này gắn tiền là một trong những cái tâm hành mà nó phụ ngủ ngầm mà rất là tai hại. Khi mà có cái gắn tiền nó nổi lên thì nó sẽ dẫn đến rất là nhiều chuyện, một chuỗi cái tâm hành nó xảy ra. Là sao nữa? Những cơ hội này thì tôi nghĩ là thì cho con một ít thời gian thì nó bài tập cái đoạn trừ cái tâm vấn đề. She commented that I talked about jealousy. She's probably referring to my jealousy. Hồi nãy chắc tôi nói cái gánh tiền là gánh tiền của tôi, đâu phải nói gánh tiền cô, sao vậy? Cô đem cái gánh tiền gắn cái thân này, sao dài vậy ấy? Tôi đang thủ tội là tôi gánh tiền thôi chứ đâu nói cô gánh tiền đâu.
And so I'm referring to my getting jealous of of you guys' attainments and states and responses. That's why I got nothing at all. Yes. Yeah. One is your level, your response is inconceivable. That's why you don't see. Must be. Okay, what's the other reason? The second one is That's why even I myself can't see. That must be really inconceivable, eh? Okay, and then what's the number 2 reason? I buy that. Okay, very good, very good. Keep going, keep going. You're accommodating that, so that's why you couldn't do what you're the way you call it. Ông nói là tôi có đề nghị có 2 cái ý kiến này. Thầy nói thầy không có được cảm ứng gì hết, không có được cái lời lộc gì hết, là chắc là có thể thứ nhất có thể là tại vì cái cảm ứng của thầy nó quá bất khả tư nghị thôi. Rất là bất khả tư nghị. Tôi nói cái đó đúng đó. Cái nó bất khả tư nghị đến độ mà thầy cũng biết luôn nữa. Chắc là thiệt rất là đặc biệt. Không biết, không có cảm ứng gì hết, không có mới hay á, đúng không? Mới gọi là bất khả tư nghị á, đúng không? Tôi đồng ý, đúng, chắc chắn là đúng rồi. Cách nào mà lại mình tu không có cảm ứng cái kia đâu. Đúng áp dụng phương pháp quý vị, tôi chỉ chạy quý vị là tu cũng làm chứ đâu phải tu cũng làm đâu. The first option is makes sense because I'm practicing the same Dharma you're practicing, right? If you get a response, I should get a response myself as well. Tại vì nếu quý vị dùng công như theo cái đường lối tôi chỉ quý vị đó thì chắc chắn tôi cũng làm như vậy mà, chắc chắn mình có cảm ứng, đúng không? Chắc là thiệt sự là bất khả tư nghị rồi. Tôi rất đồng ý chuyện đó. Cái gì ông nói là tại vì tôi phải bận làm việc, thành không có thì giờ mà để có được cảm ứng. Ông thấy chuyện mình ăn đấy không ăn thì một quả thịt mà nó phải vì cái này ta ra khi mà thấy chặt có một câu nó là con biết ứng thay gì xưa là con thấy khi mà ngồi khi tập thì nó có những cái demo của mình rất là khỏe. Anyway, I forgot where I was. Maybe time is up. Anything else? Any other questions? Hey, Ru Ching, can you cross your legs? Đi điền hả? What comes back? Yeah. Ma is numbness, right? Numbness. But it's not paralysis. She was paralyzed? Really? Okay. No, she shouldn't be afraid. She should be afraid. 不要害怕，不要害怕，别害怕。因为 because they explained to her that if you apply, if she's interested in learning how to overcome that numbness,
and take care of that paralysis problem, she should meditate. Learn to cross her legs. She'll be a lot healthier. Yes. Yeah. But that's normal. It will eventually go away. It's a one step at a time. It takes time. It's an evolution. It's an evolution. But the most important thing is to decide that you want to go in that direction, and you get there. Remember the example of Amitabha. He wanted to build Pure Land, and in time he will build Pure Land. If she wants to control her paralysis and her leg problems, there's a way to do that. But she has to want it before she's taught. Okay? There's nothing to worry about. Okay? Anything else? Yes. Mm. 失眠是什么？ Huh? Oh, 失眠. Insomnia. Okay. She has insomnia? That's normal for a person her age. Yeah, they get about a few hours of sleep maximum. It's probably a bit more worse for her, but it's typical of her because she has a lot of mental torments. Really? Teach her the mantra first of all. You need to transmit her that mantra, the Sept mantra. The Sept mantra. Because she'll receive protection from torments. That's the first thing she has to practice. And then the other thing is that if she can try tricks like practicing crossing her legs or bowing to the Buddha until she's tired, and then she sleeps a lot better. A lot more beneficial than sitting there and waste time. She's not tired enough. She should be so tired she passes out for several hours, then the sleep will be perfect. See? It's hard. It's not easy. But you have to do it before you see why. You cannot think about it. Yeah. Okay. But it's with practice. You see, with the practice, that problem will be more manageable. She does not understand why it's happening. The practice will point out to her why it's happening, which triggers those things that happen, that come in a torrent. Okay? Isn't that right with you, Janice? You begin to see patterns. Every one of you see things. So this is her problem with a lot of these people is that they only want to understand, but they're not willing to put it into practice, and therefore they
they don't get it. Okay. No, take your time. There's no rush. Okay. Just remember this. If you don't apply efforts now, okay, later on down the road, when things gets bad to your body, it's too late to do anything about it. You see, all these young people, they have time. When you're older, you don't have a whole lot of time left. You have to be careful of the fact that when your body breaks down, then you can no longer cultivate. You no longer have a fighting chance. Just like a lady who just left, she has no more knees. She can't practice anymore. Therefore her progress or her understanding will be very, very slow, because she cannot utilize all these cultivation practices. Okay? But don't take it as a pressure where you need to do something about it. I'm just reminding you, the body will eventually go bad. No two ways about it. So, while you still can, you better acquire some skills to heal yourself and put off all these, postpone all these things. I saw a meditation master, meditation master in his 80s. Okay? And he's 80 years old, and he still sits in full lotus. And one look at him, you can tell his body is very, very healthy, even though his brains are beginning to slow down. He's beginning to lose his memory, but his body is perfectly healthy. Okay, I think we better stop here today.